Hello, hello, xin chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Trở lại với chuyên mục Spot Song với bộ sưu tập hot hàng hợp mới vừa được cho ra mắt của nhà Ophelia. Có tên là Lolly Glotin, là một đứa đam mê Ophelia từ những ngày đầu tiên thì mình không thể nào bỏ qua được bộ sưu tập này rồi. Gearbox lần này của hãng phải nói là xuất sắc luôn. Với hộp nhựa cứng cáp có màu cam neon được thiết kế siêu chỉnh chu, mình có thể dùng để đựng mỹ phẩm luôn cũng được nè. Bộ sưu tập Lolly gồm có màu má kem và 5 thỏi son bóng. Mình sẽ squat và review màu má trước nha. Lolly Liquid Plus thiết kế đơn giản tròn trụ. Điểm khác biệt ở đây là mút cọ khá to nên mỗi lần apply vừa đủ một lượng cho má mà không cần máy quá nhiều lần. Bộ sưu tập có 3 màu tất cả. Màu đầu tiên là Almost Love Cam San Ho, một tông màu tươi trẻ phù hợp với mọi tông da và mình thấy hợp với đại đa số các tông make up luôn nè. Chất kim mỏng nhẹ và dễ tán nha. Ưu điểm cực kỳ lớn so với các loại Liquid Plus mình từng sử dụng là lên màu rất chuẩn, đậm rõ và vẫn giữ độ trong suốt glow ẩn ẩn xinh xinh. Tiếp đến là màu Rosy, một màu hồng baby hồng phớt. Tông hồng sáng nên sẽ hợp với các bạn có nước da trắng sáng nha. Bạn nào có nước da sáng sử dụng màu này đảm bảo xinh như gái hàng luôn á. Và cuối cùng là màu Envious hồng đỏ. Đây cũng là màu mình thích nhất. Tuy nói là tông hồng đỏ nhưng là trầm nên dễ sử dụng hàng ngày và không cần make up cầu kỳ vẫn ok la. Vì màu má lên khá đậm, nhất là với màu hồng đỏ này, nên khi lấy sản phẩm mọi người nên gạt bớt cọ và thao tác nhanh để tránh màu bị bết nhé. Độ bám mình thấy giữ khá lâu, trung bình khoảng từ 2 đến 3 tiếng và màu má sẽ nhạt dần nha. Ok, và chuyên mục chính của ngày hôm nay, bộ sưu tập Lolly Glotin cho ra mắt 5 màu son bóng với mảng màu siêu trendy, packaging đơn giản với tông hồng cam pastel và nắp pha lê trong suốt. Với 3 thỏi màu cam sữa, son sẽ được mix thêm ánh nhũ lấp lánh và 2 thỏi màu hồng sẽ không có nhũ nhé. Màu đầu tiên là Sunny Cali, tông đỏ gạch mix nhũ vàng, tông nghiêng và tông ấm nên rất dễ sử dụng và không kén da, đặc biệt là tôn răng lắm nè. Chất son bóng dạng tin với lớp bóng trong suốt nên khi lên môi tạo hiệu ứng căng mọng ngậm nước rất là xinh, được mix thêm nhũ nhỏ giúp bắt sáng tạo hiệu ứng lấp lánh cho môi. So sánh với các dòng son tin bóng khác thì Lolly Glotin có độ hoàn thiện cao nhất. Màu son lên đậm rõ và cover hết được toàn bộ môi nên các bạn có nền môi thâm có thể yên tâm nè. Chất son nhiều dưỡng nhưng không tạo cảm giác dính hay nặng môi. Và độ bám thì ô thôi ngủ một giấc dậy vẫn còn son trên môi nha mọi người. Muốn tẩy son sạch mọi người nên mua thêm Lip Tint Remover của hãng. À, và son màu gì thì tin màu đó nên mọi người có thể yên tâm khi son trôi thì vẫn xinh nha. Một tông hồng đất mix ánh nhũ đa sắc thuộc tông neutral nên tông da nào cũng có thể sử dụng được. Nhà Ophelia luôn cho ra những tông hồng đỉnh của chóp luôn, không hề xến, không hề kén da, luôn chiều lòng các bạn có nước da ấm vàng giống mình. Ngoài chữ xuất sắc ra thì mình không biết phải miêu tả màu son này sao luôn á. Có thể sử dụng trên mặt mộc và không cần make up luôn cũng được nha. Từ lúc sử dụng màu son này thì mình phải xin lỗi cái hãng son khác vì không thể nào đẹp lại bạn này nữa rồi. Tiếp đến là The Hit, tông nâu cam đất ánh vàng mix nhũ đa sắc. Đây là màu son chắc chắn sẽ cháy hàng ngay từ lúc mở bán luôn cho si. Nhìn vào bảng màu mình đoán chắc ai cũng sẽ thích bạn này luôn đúng không? Và đương nhiên không ngoại trừ mình rồi, màu son đương nhiên sẽ không kén da rồi nhé. Như điều đáng nói là với tông màu mùa thu này, lên môi không bị già mà lại tôn da và đẹp một cách tầm ai cũng phải chúc đơn lời thật đó. Đặc biệt em nó rất hợp với tông make up và màu mắt của mình ngày hôm nay, 10 điểm cho chất lượng luôn. Litchi Tea, một ly trà vải có màu cam đỏ thủy chung nhưng không hề bị xến đâu. Có ẩn hiên vàng nhẹ nhẹ nên tuy là tông son an toàn nhưng mình vẫn thấy mang nét đẹp lạ cho môi. Cá nhân mình sẽ ít khi sử dụng màu son nổi bật như thế này vì cần make up đi kèm để trung hòa màu son. Nhưng với một make up look năng động trẻ trung thì màu son này vô cùng hắc tuổi luôn nha. Cuối cùng là Mousse Wings, màu đỏ hồng đất thiên và tông lạnh, cũng là màu son trầm đậm nhất trong bảng màu này. Đối với các tông trầm thì mọi người nên make up đi kèm để tránh bị dịu nhé.
Màu son trầm có ánh đỏ chủ đạo, mình thấy lên môi trầm nhiều hay trầm ít tùy thuộc vào sắc môi của mỗi người. Mình thích sử dụng cái tông son này vào lòng môi là tạo hiệu ứng ombre hơn. Tổng kết lại bộ sưu tập Ophelia Lolly lần này, mình thấy không có điểm gì để chê luôn ấy. Ngoài chiều son dễ dây ra thành nắp, hơi mất thẩm mỹ một tí thôi, nhưng cũng không đáng kể. Và từ chất son đến màu son của bộ sưu tập lần này quá là đỉnh. Mình khuyên mọi người nên mua hẳn hai thỏi Too Cute và The Hit vì hai màu này quá đỉnh luôn. Nên mua hàng mình đã để dưới thì Christmas cho bạn nào cần. Ok, video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Nhớ like và subscribe channel của mình để không bỏ lỡ bất kỳ video nào nhé. Bye!